Giữa lúc giao tranh với Ukraine vẫn đang cam go, Nga có nhiều dấu hiệu nỗ lực gia tăng sức mạnh quân sự. Đáng chú ý, ông Putin ủng hộ mở rộng quân số của lực lượng vũ trang Nga lên 1,5 triệu người. Hải quân Nga sẽ có thêm tàu ngầm hạt nhân vào năm 2023. Trong khi đó, Tổng thống Ukraine đang có nhiều cuộc thảo luận quan trọng với Mỹ. Động thái trên hiển nhiên khiến Nga không bằng lòng. Moscow nói gì? Ông Zelensky cũng đã tuyên bố Ukraine vẫn tồn tại bất chấp kịch bản diệt vong, tuyên bố thắng Nga trên một mặt trận. Đó là gì? Trong khi đó, Chủ tịch Trung Quốc kêu gọi Nga kiềm chế trong vấn đề Ukraine. Một số tin tức đáng chú ý khác, Nhật Bản nói tàu Hải quân Nga đi vào biển Hoa Đông. Hơn 40 máy bay quân sự tàu Hải quân Trung Quốc hoạt động quanh đảo Đài Loan. Mỹ, EU và 11 nước lên tiếng khi Taliban cấm nữ sinh Afghanistan học đại học. Thái Lan báo động khi xuất hiện làn sóng lây nhiễm COVID-19 mới. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế với những cập nhật liên quan đến cuộc xung đột ở Đông Âu và nhiều diễn biến đáng chú ý khác trên thế giới. Thưa quý vị, Sky News đưa tin, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ủng hộ kế hoạch mở rộng quy mô của lực lượng vũ trang Nga sau khi Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu đề xuất tăng cường quân số của lực lượng vũ trang từ 1,15 triệu chiến binh lên 1,5 triệu người. Trong cuộc họp với các quan chức quân sự hàng đầu của Nga, ông Shoigu cho biết động thái trên là bước cần thiết để đảm bảo giải quyết các vấn đề liên quan đến an ninh đất nước. Vị Bộ trưởng nói rằng 695.000 chiến binh trong lực lượng phải là quân nhân chuyên nghiệp, có chế độ hợp đồng, khác với lính thực hiện nghĩa vụ quân sự bắt buộc. Ông Shoigu cũng cho biết thêm Nga sẽ thành lập các đơn vị mới ở phía tây đất nước sau khi Phần Lan và Thụy Điển quyết định gia nhập NATO. Được biết, vào mùa hè năm 2022, Tổng thống Putin đã ký sắc lệnh yêu cầu quân đội Nga tăng số binh lính lên thêm 137.000 người kể từ đầu năm 2023, nâng quân số lên 1,15 triệu người. Ông cũng đã ban hành sắc lệnh huy động hơn 300.000 quân dự bị để hỗ trợ cho lực lượng tham chiến ở Ukraine. Ông chủ Điện Kremlin cho biết Moscow sẽ dùng kinh nghiệm chiến đấu để tăng cường sức mạnh của lực lượng vũ trang. Nhà lãnh đạo yêu cầu các quan chức quân sự Nga phân tích vũ khí phương Tây mà Ukraine đang sử dụng để từ đó phát triển và tăng cường năng lực của quân đội. Ngoài ra, ông Putin còn nhấn mạnh quân đội Nga nên rút ra các bài học và hiện đại hóa lực lượng từ những kinh nghiệm đã có được ở mặt trận Ukraine, đặc biệt là chú trọng phát triển lực lượng hạt nhân mà ông xác định là quân đội nòng cốt đảm bảo an ninh và chủ quyền của Nga. TASS đưa tin phát biểu trước báo giới hôm 21 tháng 12, Tư lệnh Hải quân Nga Nikolai Yevmenov cho biết lực lượng sẽ chuyển giao các tàu ngầm chiến lược và đa năng cùng với tàu viễn dương và tàu hỗ trợ vào năm tới. Cụ thể, ông Yevmenov nói các mục tiêu đặt ra trong năm 2023 đã được mở rộng. Năm tới, Hải quân sẽ có thêm nhiều tàu ngầm chiến lược và đa năng, tàu viễn dương và tàu hỗ trợ. Theo vị chỉ huy, Hải quân đã hoàn thành tất cả nhiệm vụ của mình trong năm 2022. Họ cũng thể hiện được sự chuyên nghiệp cao và lòng dũng cảm, đặc biệt là khi tiến hành các hoạt động trong chiến dịch quân sự đặc biệt. Mặt khác, Nga cũng đang gắn kết quan hệ với đồng minh thân thiết Belarus. Hôm 21 tháng 12, Tổng thống Vladimir Putin cũng nhấn mạnh điều quan trọng là phải cải thiện hệ thống bảo vệ các nguồn thông tin chung giữa Moscow và Minsk. Quốc vụ khanh nhà nước Liên minh Nga-Belarus Dmitry Medvedev nói rằng dự thảo nghị định của Hội đồng Nhà nước tối cao liên quan đến an ninh mạng đã được chuyển cho Thủ tướng Nga Mikhail Mishustin vài ngày trước. Ông Medvedev nói rằng ông sẽ đề nghị lãnh đạo Nga và Belarus thông qua văn kiện này tại cuộc gặp dự kiến tổ chức vào đầu năm tới. Bên cạnh đó là thúc đẩy đào tạo lực lượng an ninh mạng. Thưa quý vị, giữa lúc chiến sự vẫn đang cam go, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã có chuyến thăm đáng chú ý đến Mỹ. Trong đó, ông đã thảo luận với Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden về các kế hoạch hòa bình nhằm giải quyết cuộc xung đột dài dẳng với Nga. Ông chủ Nhà Trắng được cho là đã ủng hộ ý tưởng của ông Zelensky về việc tổ chức một hội nghị thượng đỉnh để thảo luận về các đề xuất nói trên. Theo TASS, phát biểu trước Quốc hội Mỹ bằng tiếng Anh sau cuộc hội đàm với ông Biden, ông Zelensky nói, bảo vệ trật tự luật pháp quốc tế là nhiệm vụ chung của chúng ta cần hòa bình. Tôi đã hội thảo về công thức hòa bình 10 điểm của Ukraine với Tổng thống Joe Biden. Đây là đề xuất phải được thực hiện để đảm bảo an ninh chung của chúng ta trong nhiều thập kỷ tới. Nhà lãnh đạo cho biết thêm, Tổng thống Biden đã ủng hộ sáng kiến của Ukraine. Một hội nghị thượng đỉnh có thể được tổ chức để bàn về công thức hòa bình nói trên. Theo TASS, trước đó phát ngôn
ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ John Kirby cho biết, hai nhà lãnh đạo Mỹ-Ukraine đã lên kế hoạch thảo luận về sáng kiến của ông Zelensky hướng đến mục tiêu chấm dứt xung đột ở Đông Âu và đạt được hòa bình một cách công bằng. Theo nội dung được đăng tải trên trang web của Tổng thống Ukraine, trong cuộc trò chuyện với ông Biden, ông Zelensky đã đưa ra sáng kiến về một hội nghị thượng đỉnh hòa bình toàn cầu. Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov hồi đầu tuần nói rằng Moscow không biết gì về sáng kiến nói trên. Hồi giữa tháng 11, trong bài phát biểu qua video trước hội nghị thượng đỉnh G20, ông Zelensky đã nói rằng Kiev có kế hoạch hòa bình gồm 10 điều khoản, trong đó đặc biệt chú trọng các vấn đề bao gồm đảm bảo an ninh hạt nhân, lương thực và năng lượng, trao đổi tù nhân, khôi phục toàn vẹn lãnh thổ của Ukraine. Ông nhắc lại rằng Ukraine đã nhấn mạnh các đảm bảo an ninh quốc tế và soạn thảo một tài liệu dự thảo tương ứng. Kiev cũng kêu gọi thiết lập một cơ chế quốc tế để khắc phục những tổn thất mà nước này phải gánh chịu do chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga. Những động thái của Mỹ và Ukraine hiển nhiên khiến Nga không bằng lòng. Đại sứ Nga tại Washington Anatoly Antonov cho biết, chuyến thăm Mỹ của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho thấy lãnh đạo của Kiev và cả Washington đều chưa sẵn sàng đạt được hòa bình, thậm chí không mong muốn điều đó. Sputnik News cho biết ông Antonov đã nhấn mạnh chuyến thăm của ông Zelensky đến Mỹ và các cuộc đối thoại của họ ở Washington cho thấy cả chính quyền Hoa Kỳ và Ukraine đều chưa sẵn sàng cho hòa bình. Những luận điểm mà phương tiện truyền thông Mỹ đưa ra rằng Nga không quan tâm đến việc đạt được hòa bình là sai trái. Ngoài ra, những diễn biến vừa qua cũng cho thấy các tuyên bố của Washington về việc tránh đối đầu trực tiếp với Moscow là hoàn toàn sáo rỗng. Vị đại sứ Nga nói thêm, chuyến thăm của ông Zelensky cũng có thể là cách Kiev nêu quyết tâm giành chiến thắng hoàn toàn trước Moscow. Ngoài ra, ông Antonov đánh giá, về cơ bản diễn biến vừa qua cũng cho thấy cuộc chiến ủy nhiệm chống Nga vẫn đang tiếp tục. Các nguồn lực khổng lồ, bao gồm vũ khí và năng lực tình báo đang được cung cấp cho Ukraine. Ý tưởng điên rồ về việc đánh bại Nga trên chiến trường vẫn được đặt lên hàng đầu. Mặt khác, sau khi Mỹ thông báo chuyển giao các hệ thống phòng thủ tên lửa Patriot cho Kiev, ông Antonov đã nói rằng Washington hành động mà không màng đến việc quân đội Nga đang phá hủy thành công các hệ thống vũ khí của phương Tây ở Ukraine. Nhà ngoại giao xác định bất chấp cảnh báo từ Nga, các hệ thống tên lửa vẫn sẽ được gửi đến Ukraine. Vị đại sứ Nga nói thêm, Moscow đã nhiều lần nhấn mạnh rằng các hành động khiêu khích từ Mỹ đang dần dẫn đến leo thang căng thẳng với hậu quả khó có thể tưởng tượng nổi. Ông Antonov tiếp tục chỉ trích Washington phải chịu hoàn toàn trách nhiệm về việc khơi mào cuộc xung đột ở Ukraine vào năm 2014. Theo ông, trong suốt những năm qua, Mỹ đã phớt lờ những hành động của Kiev mà Moscow cho là vô nhân đạo đối với người Nga ở Ukraine. Kyodo News dẫn thông tin từ chính phủ Nhật Bản cho biết các ngoại trưởng của G7 đã tổ chức một cuộc họp trực tuyến vào hôm 22 tháng 12 để thảo luận về tình hình chiến sự ở Ukraine. Bộ Ngoại giao Nhật cho biết Ngoại trưởng Anh, Canada, Pháp, Đức, Ý, Nhật Bản và Mỹ cùng Liên minh châu Âu được cho là đã chia sẻ quan điểm về diễn biến mới nhất của cuộc xung đột ở Ukraine. Các bộ trưởng cũng có thể đã xác nhận hợp tác để tăng cường hỗ trợ cho quốc gia Đông Âu này. Tháng trước, trong tuyên bố chung sau cuộc họp kéo dài 2 ngày tại thành phố Münster, miền Tây nước Đức, các nhà ngoại trưởng G7 đã cam kết tiếp tục áp đặt các đòn trừng phạt kinh tế đối với Moscow, đồng thời hỗ trợ thêm cho Kiev. Được biết, Nhật Bản sẽ tiếp quản chức chủ tịch G7 từ Đức vào năm tới. Trong bài phát biểu trước Quốc hội Mỹ, nhà lãnh đạo Ukraine Volodymyr Zelensky đã nhấn mạnh đất nước của ông vẫn đứng vững bất chấp chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga. Ngoài ra, ông cũng khẳng định Kiev đã thắng Moscow trên mặt trận giành sự quan tâm và ủng hộ của cộng đồng quốc tế. Tổng thống Ukraine đã được các nghị sĩ Mỹ hoan nghênh nhiệt liệt. Phát biểu trước Quốc hội Hoa Kỳ, ông Zelensky nói, tôi rất vinh dự được có mặt tại Quốc hội Mỹ và trò chuyện với các nghị sĩ cũng như toàn thể người dân xứ Cờ Hoa. Nhà lãnh đạo nhấn mạnh, trước mọi kịch bản diệt vong đầy u ám, Ukraine đã không sụp đổ. Ukraine vẫn tồn tại và phát triển. Chúng tôi đã đánh bại nước Nga trong cuộc chiến giành lấy sự quan tâm của thế giới. Ông Zelensky cũng khẳng định rằng nguồn viện trợ của Mỹ không phải là từ thiện, mà đó là khoản đầu tư vào an ninh toàn cầu. Nhà lãnh đạo cam kết sẽ không chấm dứt xung đột bằng cách thỏa hiệp và thề Ukraine sẽ không bao giờ đầu hàng.
Ông Zelensky cũng nói rằng cuộc xung đột cho thấy nền dân chủ trên thế giới đang bị thách thức như thế nào, kết quả sau cùng sẽ định hình thế giới mà nhiều thế hệ sau sinh sống. Nhà lãnh đạo nhấn mạnh cuộc đấu tranh này sẽ xác định con cháu của chúng ta sẽ sống trong thế giới như thế nào. Chúng ta không thể phớt lờ trận chiến này. Thế giới vốn gắn kết và phụ thuộc lẫn nhau nên không ai có thể đứng sang một bên và cảm thấy an toàn khi xung đột vẫn tiếp diễn. Hôm 21 tháng 12, trong cuộc gặp với cựu Tổng thống Nga Dmitry Medvedev, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã nêu thông điệp kêu gọi các bên liên quan trong cuộc khủng hoảng ở Ukraine kiềm chế và giữ vững lý trí, ưu tiên tham gia đối thoại một cách toàn diện và giải quyết các mối quan ngại an ninh chung thông qua các biện pháp chính trị. Theo truyền thông Trung Quốc Tân Hoa Xã cho biết. Cụ thể, trong một cuộc gặp với ông Medvedev, người hiện là Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga, ông Tập Cận Bình đã khẳng định Trung Quốc luôn duy trì tính khách quan và công bằng, đồng thời tích cực thúc đẩy các cuộc đàm phán hòa bình. Trong khi đó, ông Medvedev cho biết có nhiều nguyên nhân phức tạp dẫn đến cuộc khủng hoảng ở Ukraine. Vị quan chức khẳng định Nga luôn sẵn sàng giải quyết vấn đề thông qua đàm phán. Theo Kyodo News, kể từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine, Trung Quốc đã cố gắng không lên án nước này và phản đối các lệnh trừng phạt mà phương Tây áp đặt lên Moscow. Tuy nhiên, ông Tập Cận Bình vẫn bày tỏ quan ngại về cuộc xung đột ở Đông Âu và phản đối mọi hành động đe dọa hoặc sử dụng vũ khí hạt nhân ở Ukraine. Hãng thông tấn Nga TASS cho biết, trong cuộc gặp vừa qua, ông Medvedev đã trao cho ông Tập Cận Bình một lá thư của Tổng thống Nga Vladimir Putin, trong đó có nội dung ghi nhận nỗ lực đối thoại và hợp tác chưa từng có giữa hai nước. Chủ tịch Trung Quốc cũng lưu ý rằng quan hệ Trung-Nga đã vượt qua vô số thách thức khi toàn cầu có nhiều thay đổi trong thập kỷ qua. Đồng thời, ông cũng ca ngợi việc hai nước duy trì sự hợp tác phát triển lành mạnh, ổn định. Ông nói thêm rằng việc phát triển quan hệ đối tác song phương toàn diện là lựa chọn chiến lược lâu dài và cho biết Bắc Kinh sẵn sàng hợp tác với Moscow để xây dựng môi trường toàn cầu công bằng và bình đẳng hơn. Kyodo News bình luận, tuyên bố trên rõ ràng nêu thông điệp chỉ trích trật tự quốc tế do Mỹ dẫn đầu. Cũng liên quan đến quan hệ hợp tác Trung-Nga, hôm 21 tháng 12, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã chủ trì lễ khai trương một mỏ khí đốt mới quy mô lớn ở Siberia để đáp ứng nhu cầu nguồn cung tăng vọt của Trung Quốc, theo Reuters đưa tin. Được biết, mỏ khí đốt ở Siberia có tên là Kovita sẽ cung cấp nhiên liệu chảy qua đường ống sức mạnh Siberia. Đây là tuyến vận chuyển khí đốt từ Nga sang Trung Quốc với trữ lượng thu hồi ở mức 1,8 nghìn tỷ mét khối. Cơ sở này đã trở thành mỏ khí đốt lớn nhất ở miền đông nước Nga. Theo Reuters, dự án mỏ khí đốt mới là một phần trong chiến lược của Nga nhằm chuyển hướng xuất khẩu khí đốt sang phía đông sau khi Liên minh châu Âu cắt giảm sự phụ thuộc vào nguồn năng lượng của Moscow. EU nêu rõ đây là đòn trừng phạt cho việc Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Ông Putin đã ca ngợi đây là một sự kiện quan trọng đối với ngành năng lượng và toàn bộ nền kinh tế Nga. Nhà lãnh đạo đã phát biểu trước các công nhân tại công trường qua nền tảng video và phát lệnh bắt đầu làm việc, chính thức khánh thành dự án. Theo Reuters, Nga đã bắt đầu bán khí đốt tự nhiên cho Trung Quốc vào cuối năm 2019 thông qua đường ống sức mạnh Siberia. Dự án này cung cấp khoảng 10 tỷ mét khối khí đốt vào năm 2021 và sẽ đạt công suất tối đa 38 tỷ mét khối khí đốt vào năm 2025. Nga hiện đang là nhà cung cấp khí đốt số 3 của Bắc Kinh. Hồi tháng 2, ông Putin đã đạt được thỏa thuận bán thêm 10 tỷ mét khối khí đốt cho Bắc Kinh thông qua một đường ống nhỏ nối từ vùng viễn đông của Nga tới vùng đông bắc của Trung Quốc. Nga cũng có kế hoạch xây dựng một đường ống lớn khác là sức mạnh Siberia 2 chạy qua Mông Cổ với mục tiêu bán thêm 50 tỷ mét khối khí đốt mỗi năm. Tuần trước, ông Putin cho biết các dự án này sẽ cho phép Nga tăng doanh số bán khí đốt cho Trung Quốc lên 48 tỷ mét khối mỗi năm vào năm 2025 và 88 tỷ mét khối vào năm 2030. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác. Phó Thủ tướng kiêm Ngoại trưởng Moldova Nicu Popescu đã thảo luận về việc hợp tác quốc phòng và hiện đại hóa quân đội với đại diện của Bộ Quốc phòng Pháp. Sputnik News dẫn thông tin từ Bộ Ngoại giao Moldova cho biết ông Nicu Popescu đã tiếp đoàn đại biểu Bộ Quốc phòng Pháp. Trong cuộc gặp, các bên đã thảo luận về các vấn đề cải tổ quân đội Moldova cũng như nỗ lực hợp tác quốc phòng song phương. Được biết, chuyến thăm vừa qua là kết quả của thỏa thuận Paris giữa Bộ trưởng Quốc phòng Moldova Nostati và người đồng cấp Pháp Sebastien Nicolu. Trước đó, Bộ trưởng Quốc phòng Moldova Anatoly Nostati đã báo cáo ngân sách quốc phòng của nước này vào năm 2023 sẽ tăng 50% so với năm 2022, lên gần hơn 87 triệu đô la Mỹ. Các sửa đổi liên quan đã được thông qua trong lần đề xuất đầu tiên. Chính phủ Moldova đã nhiều lần tuyên bố rằng họ muốn tăng cường khả năng phòng thủ của đất nước và mua thêm vũ khí để củng cố an ninh.
Theo hiến pháp, Moldova là một quốc gia trung lập. Tuy nhiên, từ năm 1994, nước này đã hợp tác với NATO theo chương trình đối tác vì hòa bình. Có một trung tâm thông tin của NATO được đặt ở thủ đô Moldova. Chuyển sang tình hình ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương, NHK dẫn tuyên bố từ Bộ Quốc phòng Nhật Bản cho biết có 4 tàu hải quân Nga đã đi vào Biển Hoa Đông. Tokyo cho rằng các tàu này sẽ tham gia cuộc trận chung với Hải quân Trung Quốc. Nhật Bản cho biết các tàu chiến Nga bao gồm một tàu tuần dương trang bị tên lửa và một tàu khu trục đã đi về phía nam biển Nhật Bản từ ngày 20 tháng 12 đến ngày 21 tháng 12. Con tàu cũng đã di chuyển qua eo biển Tsushima. Trước đó, Bộ Quốc phòng Nga đã thông báo lực lượng hải quân nước này đã tiến hành tập trận chung với Hải quân Trung Quốc ở Biển Hoa Đông từ ngày 21 tháng 12 đến ngày 27 tháng 12. Theo phía Moscow, các cuộc tập sẽ bao gồm nội dung tác chiến chống ngầm và huấn luyện phóng tên lửa. Các quan chức quốc phòng Nhật Bản đang theo dõi chặt chẽ tình hình. Ở diễn biến khác, Cơ quan Phòng vệ Đài Loan thông báo đã theo dõi 39 máy bay quân sự và 3 tàu hải quân của Trung Quốc xung quanh hòn đảo vào lúc 6 giờ sáng ngày 22 tháng 12. Theo trang tin Taiwan News, trong số đó một máy bay không người lái trinh sát đã băng qua đường trung tuyến eo biển Đài Loan. Cơ quan Phòng vệ Đài Loan cho biết 30 trong số 39 máy bay của quân đội Trung Quốc đã bị theo dõi trong vùng nhận dạng phòng không Adit của đảo Đài Loan. Trong đó, 21 tiêm kích J-16, một máy bay cảnh báo sớm trên không KZ-500 và một máy bay trực thăng săn ngầm Z-9 đã được theo dõi ở góc Tây Nam của Adit. Ngoài ra, 4 oanh tạc cơ H-6, một máy bay tiếp nhiên liệu trên không I-20 và một máy bay cảnh báo sớm KZ-500 cũng đã tiến vào vùng Adit của Đài Loan. Đáp lại, Đài Bắc đã điều tiêm kích, tàu hải quân và các hệ thống tên lửa mặt đất để giám sát. Chỉ tính riêng trong tháng này, Bắc Kinh đã gửi 339 máy bay quân sự và 82 tàu hải quân xung quanh hòn đảo. Kể từ tháng 9 năm 2020, Trung Quốc đã tăng cường sử dụng chiến thuật vùng xám bằng cách thường xuyên đưa máy bay vào vùng nhận dạng của Đài Loan. Theo Taiwan News, Trung Quốc luôn coi Đài Loan là một tỉnh chờ thống nhất và tuyên bố sẵn sàng sử dụng vũ lực nếu cần. Quân đội Trung Quốc trong những năm qua tổ chức nhiều cuộc diễn tập xung quanh Đài Loan với các loại khí tài hiện đại, buộc chính quyền hòn đảo tăng cường đầu tư cho các hệ thống vũ khí phòng thủ. Nói về Myanmar, quốc gia Đông Nam Á đã chịu sự kiểm soát của quân đội kể từ cuộc đảo chính vào đầu năm ngoái. Đài NHK hôm 22 tháng 12 đưa tin, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã thông qua nghị quyết đầu tiên giải quyết bạo lực và hỗn loạn chính trị ở Myanmar. Nghị quyết do Anh soạn thảo kêu gọi chấm dứt ngay lập tức mọi hình thức bạo lực và trả tự do cho tất cả những người bị giam giữ, bao gồm nhà lãnh đạo Aung San Suu Kyi. Nghị quyết được thông qua hôm 21 tháng 12 với sự ủng hộ của 12 quốc gia thành viên hội đồng. Tuy nhiên, Nga, Trung Quốc và Ấn Độ bỏ phiếu trắng. Ba quốc gia này cho rằng nghị quyết trên sẽ làm tình hình ở Myanmar trở nên bất ổn hơn. Theo đài NHK, nghị quyết không bao gồm các biện pháp cứng rắn như cấm xuất khẩu vũ khí của các nước thành viên Liên Hợp Quốc tới Myanmar. Đại sứ Liên Hợp Quốc của Myanmar, Kia Montun, gọi nghị quyết chỉ là bước đi đầu tiên. Ông yêu cầu Hội đồng Bảo an có hành động tiếp theo và mạnh mẽ hơn nhằm chấm dứt sự cai trị của quân đội. Bộ Giáo dục Afghanistan do chính quyền Taliban điều hành tuần này đã có quyết định gây tranh cãi khi cấm nữ sinh Afghanistan học đại học. Động thái đã khiến Mỹ, Liên minh châu Âu và 11 nước khác lên tiếng phản đối. Theo tuyên bố chung ngày 21 tháng 12 được Reuters đăng tải. Theo một tuyên bố chung, các bộ trưởng ngoại giao của Úc, Canada, Pháp, Đức, Ý, Nhật Bản, Hà Lan, Na Uy, Tây Ban Nha, Thụy Sĩ và Vương quốc Anh đã cùng với Washington và EU lên án quyết định của Taliban. Các biện pháp ngược đãi của Taliban đối với phụ nữ và trẻ em gái Afghanistan là tàn nhẫn và có hệ thống. Reuters trích tuyên bố của Bộ Ngoại giao Mỹ cho hay, trước đó phát ngôn viên của Bộ Giáo dục Afghanistan đã xác nhận Taliban gửi văn bản yêu cầu các trường đại học công lập và tư thục không được tiếp nhận thêm nữ sinh. Kể từ khi lên nắm quyền vào tháng 8 năm 2021, chính quyền Taliban vẫn chưa được cộng đồng quốc tế công nhận tính chính danh. Chính phủ các nước bao gồm cả Mỹ yêu cầu Taliban phải thay đổi chính sách giáo dục cho phụ nữ thì mới được xem xét công nhận chính quyền. Liên quan đến tình hình bất ổn ở khu vực Balkan, TASS đưa tin hôm 22 tháng 12, Đại sứ Nga tại Serbia Alexander Bostan Khachenko đã nói rằng Serbia có thể dựa vào Moscow để bảo vệ lợi ích hợp pháp của mình ở Kosovo và Metohija. Hai nước sẽ tiếp tục phối hợp với nhau để giải quyết vấn đề này. Chia sẻ với tờ báo International Affairs, ông Khachenko nhấn mạnh người dân Serbia biết rằng họ luôn có thể tin tưởng Nga.
Bất chấp những thách thức lớn mà NATO áp đặt, Moscow vẫn tiếp tục tham gia giải quyết các cuộc khủng hoảng quốc tế hiện nay, bao gồm vấn đề về mâu thuẫn giữa Serbia và Kosovo. Chúng tôi sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Belgrade trong việc bảo vệ các quyền hợp pháp của nước này liên quan đến Kosovo và Metohija. Theo vị đại sứ, công cụ chính của Nga để giải quyết vấn đề trên là tư cách thành viên thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Tuy nhiên, ông lưu ý rằng Serbia vẫn sẽ là bên đưa ra các sáng kiến. Ngoài ra, nhà ngoại giao bày tỏ Nga đồng ý với quan điểm của Trung Quốc về vấn đề Kosovo. Bắc Kinh luôn kiên quyết tuân thủ nghiêm ngặt các quy tắc của luật pháp quốc tế và thúc đẩy chủ đề liên quan đến Kosovo trong các chương trình nghị sự của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Ông Bohdan Khachenko nhắc lại lời của Tổng thống Nga Vladimir Putin rằng quan điểm của Nga về vấn đề Kosovo không thay đổi. Chúng tôi đang kêu gọi một giải pháp lâu dài có thể chấp nhận được giữa Serbia và Kosovo trên cơ sở luật pháp quốc tế và nghị quyết số 1244 của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Giải pháp đó phải đáp ứng lợi ích của Belgrade và người dân Serbia cũng như được Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc chấp thuận. Đại sứ nhấn mạnh rằng Nga luôn quan tâm đến các vấn đề của Serbia vì nước này không nhượng bộ trước các lệnh trừng phạt và từ chối tham gia các biện pháp hạn chế mà phương Tây áp đặt lên Nga. Ông Bohdan Khachenko nói phương Tây đang mượn tình trạng bất ổn ở Kosovo như một công cụ để gây áp lực lên Tổng thống Serbia Aleksandar Vučić nhằm dồn ông ấy vào chân tường và buộc ông ấy tham gia các lệnh trừng phạt chống Nga. Vị đại sứ cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của sự hợp tác giữa Nga và Serbia nhằm tăng cường khả năng chiến đấu của quốc gia vùng Balkan, từ đó đảm bảo sự ổn định kinh tế xã hội và củng cố chủ quyền của quốc gia này. Theo TASS, tình hình ở Kosovo đã trở nên trầm trọng hơn vào ngày 6 tháng 12 khi cảnh sát Kosovo cùng với phái bộ pháp quyền của Liên minh châu Âu tại Kosovo kiểm soát các cơ sở thuộc Ủy ban bầu cử ở phía bắc Kosovo và Metohija. Người Séc sống trong khu vực đã đẩy lùi người Kosovo khiến họ phải chạy trốn qua sông Ibar. 2 ngày sau, đến ngày 8 tháng 12, khoảng 350 cảnh sát Kosovo di chuyển trên xe bọc thép đã tiến về phía bắc, nơi có người Séc sinh sống và phong tỏa phần phía bắc Kosovska Mitrovica. Vào ngày 10 tháng 12, cảnh sát Kosovo đã bắt giữ Dejan Pantic, một cựu cảnh sát người Séc do nhiều cáo buộc khác nhau. Đáp lại, người dân Séc đã dựng rào chắn dọc theo đường cao tốc ở một số địa điểm và xuống đường biểu tình. Chuyển sang tin tức khác, Hội đồng Nhà nước Trung Quốc đã tuyên bố bổ sung 6 thành phố vào danh sách được phép triển khai chương trình thí điểm toàn diện nhằm đẩy nhanh phát triển của các dịch vụ hiện đại và tạo ra những lợi thế mới trong cạnh tranh và hợp tác quốc tế. Theo Reuters dẫn thông tin từ Hội đồng Nhà nước Trung Quốc, 6 thành phố vừa được chọn gồm Thẩm Dương, Nam Kinh, Hàng Châu, Vũ Hán, Quảng Châu và Thành Đô. Những nơi này có thể thực hiện các chương trình thí điểm trong thời gian 3 năm kể từ ngày các kế hoạch thí điểm được phê duyệt. Được biết, Trung Quốc bắt đầu xúc tiến các chương trình thí điểm mở cửa lĩnh vực dịch vụ ở Bắc Kinh vào năm 2015. Đến năm 2021, Thiên Tân, Thượng Hải, Hải Nam và Trùng Khánh đã được thêm vào danh sách. Theo Bộ Thương mại, tính đến năm 2021, lĩnh vực dịch vụ ở Bắc Kinh, Thiên Tân, Thượng Hải, Hải Nam và Trùng Khánh đã thu được 9,3 nghìn tỷ nhân dân tệ giá trị gia tăng, tương đương khoảng 1,3 nghìn tỷ đô la Mỹ. Con số đó chiếm gần 70% tổng GDP trong năm của những nơi này. Trong 7 tháng đầu năm nay, lĩnh vực dịch vụ của 5 khu vực trên đã thu hút hơn 33 tỷ đô la Mỹ vốn đầu tư nước ngoài, tăng gần 28% so với cùng kỳ năm ngoái. Con số này chiếm gần 36% tổng số vốn đầu tư nước ngoài vào lĩnh vực dịch vụ của đất nước. Thương mại dịch vụ của nước này đã tăng 17,2% so với cùng kỳ năm ngoái, lên 4,92 nghìn tỷ nhân dân tệ, khoảng 704 tỷ đô la Mỹ trong 10 tháng đầu năm 2022. Reuters đưa tin khi Thái Lan mở cửa lại biên giới trong kỳ nghỉ lễ, nhiều địa phương của nước này lại rơi vào tình trạng báo động do một đợt bùng phát các ca nhiễm COVID-19 mới. Nguyên nhân được xác định là do các hoạt động du lịch gia tăng cùng với thời tiết lạnh và các cuộc tụ họp đông người ở công cộng cũng diễn ra nhiều hơn. Biến thể phụ BA.2.75 của Omicron đã trở thành chủng chiếm ưu thế ở Thái Lan với 75,9% trường hợp nhiễm COVID-19 được xác định mắc chủng phụ này. Số bệnh nhân COVID-19 nhập viện trung bình hàng ngày đã tăng từ 300 lên hơn 700. Đây là con số cao nhất được ghi nhận trong năm nay.
Ông Nitipat Ziarakul, trưởng khoa hô hấp và bệnh lao của Bệnh viện Sirirai, chia sẻ, ở thời điểm hiện tại chúng tôi có thể xử lý các ca nhiễm bệnh, nhưng nếu tốc độ lây nhiễm nhanh hơn, có lẽ chúng tôi sẽ gặp khó khăn trong việc chăm sóc những bệnh nhân khác. Với việc phải thiết lập lại cơ sở điều trị COVID-19, các bác sĩ lo ngại sẽ có đợt bùng phát dịch bệnh trong bệnh viện và sẽ khó khăn trong việc bảo vệ những bệnh nhân không mắc COVID-19. Các bác sĩ cũng đã kêu gọi công chúng tăng cường các biện pháp phòng vệ để tránh nguy cơ tái nhiễm. Nhóm người dễ bị tổn thương nhất là người già, phụ nữ mang thai và những người mắc bệnh mãn tính. Do 30% dân số Thái Lan chưa được tiêm mũi tăng cường, chính phủ đang khuyến khích công chúng tiêm ít nhất một mũi nhắc lại trong năm nay. Purinun là một trong những người đã tiêm phòng đầy đủ nên may mắn chưa bị nhiễm bệnh. Cô chia sẻ, đối với cô, vấn đề quan trọng không phải là bị nhiễm bệnh mà là giảm khả năng mắc các triệu chứng quan trọng. Purinun Lepakawanik, một người được tiêm vaccine cho biết virus tiếp tục phát triển và nhiều biến thể khác đang xuất hiện, tỷ lệ lây nhiễm tiếp tục tăng. Đây là lý do tại sao tôi luôn sẵn sàng tiêm mũi nhắc lại khi cần thiết. Nhiều người dân Thái đã ủng hộ việc mở lại biên giới vì điều này rất quan trọng để nền kinh tế Thái Lan có thể đứng vững trở lại. GDP giảm 6% vào năm 2020 so với đợt bùng phát ban đầu. Mức tăng trưởng năm nay dự kiến sẽ là 3% và có thể tăng lên 4% vào năm 2023. Các nhà phân tích vẫn tin tưởng rằng giới chức có thể kiểm soát được mọi đợt bùng phát dịch mới. Chủ tịch Quỹ chính sách công Badit Niza Thawar cho biết, một đợt bùng phát dịch có thể xảy ra, chúng tôi sẽ nỗ lực quản lý để làn sóng dịch không tác động lớn đến sự phát triển của nền kinh tế. Thưa quý vị, đối với hầu hết người Ba Lan, Giáng sinh sẽ không trọn vẹn nếu không có món cá chép cho bữa tối. Do vậy, giữa lúc tình trạng lạm phát khiến túi tiền cạn kiệt, nhiều người tiêu dùng vẫn chấp nhận trả số tiền cao hơn để mua loại cá đặc trưng trong mùa lễ hội này. Theo Reuters, người Ba Lan thường tổ chức lễ kỷ niệm vào đêm Giáng sinh với bữa tiệc truyền thống gồm 12 món không có thịt, trong đó món cá chép là tâm điểm. Tại Ba Lan và một số quốc gia Trung Âu khác, cá chép được chế biến một cách đa dạng như nấu đông, chiên hoặc nướng. Từ lâu, cá chép được xem là một món chiêu đãi đông người mà vẫn hợp túi tiền. Tuy nhiên, khi lạm phát gia tăng, giá cá chép cũng tăng cao. Chủ trang trại cá Mikhail Gorsky cho biết ông phải tăng giá cá chép từ mức 18 đến 20 zloty, tương đương 4,10 đến 4,55 đô la mỗi ký vào năm 2021, lên 30 zloty trong năm nay. Ông Gorsky cho biết việc nuôi những con cá chép này đắt hơn rất nhiều, giá đã tăng 100 đến 150% kể từ năm ngoái, nhất là khi các ao nuôi cá bị ảnh hưởng do tuyết rơi. Tuy nhiên, vẫn có một số người tiêu dùng chấp nhận mua cá chép với giá cao. Bà Ewa Hankiewicz, 44 tuổi, chia sẻ, thật kỳ quặc nếu thiếu cá chép trong đêm Giáng sinh. Do đó, dù sao vẫn phải có món ăn truyền thống ấy trong bữa tiệc, bất kể giá có cao bao nhiêu. Tuy nhiên, Radek, một thương nhân tại chợ thực phẩm Warsaw cho biết, cũng có nhiều người khác nói rằng họ sẽ không chuẩn bị món cá chép cho bữa tiệc Giáng sinh. Một cuộc khảo sát của Kanta Public được tuần báo Politica trích dẫn cho thấy, do giá cả tăng chóng mặt, có tới 40% số người được hỏi không muốn mua cá chép vào dịp Giáng sinh này. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.